Đại bàng gãy cánh, cuộc tháo chạy nhục nhã nhất lịch sử đã chôn vùi vĩnh viễn danh dự nước Mỹ. Xin chào tất cả các bạn yêu lịch sử. Một lần nữa, chúng ta lại cùng nhau bước vào một hành trình ngược dòng thời gian, nơi những trang sử hào hùng và bi tráng của dân tộc Việt Nam được tái hiện một cách sống động và chi tiết nhất. Những ngày qua, thông tin về việc Mỹ hạn chế những nhà ngoại giao tham gia các sự kiện kỷ niệm 50 năm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước tại Việt Nam gây xôn xao dư luận. Có thể thấy cuộc chiến này để lại cho đại bàng Mỹ vết thương không bao giờ liền, mà đỉnh điểm là cuộc rút lui và di tản trong nhục nhã vào ngày 30 tháng 4 năm 1975. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những ngày tháng tư lịch sử của 50 năm về trước, thời điểm mà cả một chế độ sụp đổ, khi những cánh quân giải phóng tiến về Sài Gòn, đánh dấu sự kết thúc của Việt Nam Cộng Hòa và sự rút lui đầy hỗn loạn của người Mỹ khỏi miền Nam Việt Nam. Đây là một giai đoạn đầy biến động, nơi lòng quả cảm của quân dân Việt Nam đối đầu với sự tuyệt vọng của một siêu cường đang dần mất đi ảnh hưởng. Trong video này, chúng ta sẽ đi sâu vào từng chi tiết của những ngày tháng cuối cùng của người Mỹ tại Nam Việt Nam. Từ sự rối ren và chủ quan của chính quyền Sài Gòn, đến những động thái quân sự mang tính phô trương của Mỹ, và cuối cùng là cuộc di tản đầy bi kịch, tất cả sẽ được kể lại một cách chi tiết và hấp dẫn. Hãy chuẩn bị tinh thần để bước vào một câu chuyện lịch sử đầy kịch tính, nơi những quyết định, hành động và cả những sai lầm đã định hình nên một chương sử không thể nào quên. Nào, chúng ta bắt đầu. Vào những ngày cuối năm 1974, không khí tại miền Nam Việt Nam đã trở nên ngột ngạt và căng thẳng. Chiến tranh, vốn đã kéo dài hàng thập kỷ, đang bước vào giai đoạn quyết định. Chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, đang phải đối mặt với áp lực ngày càng lớn từ quân giải phóng lực lượng cách mạng miền Nam được hỗ trợ bởi miền Bắc Việt Nam. Trong bối cảnh đó, một biến cố lớn đã xảy ra, đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong cuộc chiến. Sáng ngày 31 tháng 12 năm 1974, thị xã Phước Long, một vị trí chiến lược cách Sài Gòn khoảng 120 km về phía Bắc, bất ngờ bị quân giải phóng mở cuộc tấn công quy mô lớn. Phước Long không phải là một thị xã bình thường. Nằm trong vành đai phòng thủ của Sài Gòn, nơi bao gồm 11 tỉnh then chốt, Phước Long đóng vai trò như một tiền đồn quan trọng, kiểm soát hành lang tiếp vận từ Tây Nguyên xuống đồng bằng sông Cửu Long. Với địa hình đồi núi hiểm trở và vị trí chiến lược, Phước Long được xem là lá chắn bảo vệ Sài Gòn từ phía Bắc, đồng thời là nơi ngăn chặn các cuộc tấn công tiềm tàng từ căn cứ cách mạng ở khu vực biên giới Việt Nam-Campuchia. Căn cứ Phước Long thuộc quyền quản lý của Quân đoàn 3, một trong những đơn vị chủ lực của quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Tuy nhiên, vào thời điểm bị tấn công, căn cứ này rơi vào tình trạng cô lập hoàn toàn. Các tuyến tiếp viện từ Sài Gòn bị cắt đứt, trong khi lực lượng đồn trú tại đây không nhận được sự hỗ trợ cần thiết về quân lực, vũ khí hay hậu cần. Sự thiếu phối hợp và yếu kém trong chỉ huy của quân đội Việt Nam Cộng Hòa đã khiến họ không thể chống đỡ trước sức tấn công mạnh mẽ và có tổ chức của quân giải phóng. Chỉ 6 ngày sau, đến ngày 6 tháng 1 năm 1975, Phước Long hoàn toàn thất thủ. Cờ giải phóng được kéo lên tại trung tâm thị xã, đánh dấu một chiến thắng quan trọng của lực lượng cách mạng. Tin tức về sự thất thủ của Phước Long nhanh chóng lan đến Sài Gòn, gây ra một cơn hoảng loạn trong chính quyền và quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Đây không chỉ là một thất bại quân sự, mà còn là dấu hiệu rõ ràng rằng vành đai phòng thủ bảo vệ Sài Gòn được xem là bất khả xâm phạm đang lung lay nghiêm trọng. Các tướng lĩnh và quan chức cấp cao bắt đầu nhận ra rằng, nếu Phước Long có thể bị chiếm một cách dễ dàng như vậy, thì các khu vực khác cũng không còn an toàn. Để trấn an dư luận và xoa dịu tinh thần quân lính, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu quyết định lên đài phát thanh quốc gia vào ngày 7 tháng 1 năm 1975. Trong bài phát biểu của mình, ông kêu gọi toàn quốc dành 3 ngày để truy điệu và cầu nguyện cho những người đã hy sinh tại Phước Long. Ông nhấn mạnh rằng chính quyền sẽ kiên quyết lấy lại Phước Long bằng mọi giá và cam kết bảo vệ miền Nam Việt Nam trước mối đe dọa cộng sản. Tuy nhiên, những lời hứa hẹn này chỉ như những viên đá ném xuống mặt hồ, tạo ra vài gợn sóng rồi nhanh chóng tan biến. Thực tế, quân đội Việt Nam Cộng Hòa đã không còn đủ sức để tổ chức một cuộc phản công hiệu quả. Sự thiếu hụt nguồn lực, tinh thần chiến đấu sa sút và sự chia rẽ trong nội bộ đã khiến họ rơi vào thế bị động hoàn toàn. Trong khi đó, tại Sài Gòn, không khí hoang mang bắt đầu lan rộng. Các quan chức cấp cao trong chính quyền Nguyễn Văn Thiệu bắt đầu lo lắng cho số phận của mình và gia đình. Một số người âm thầm tìm cách chuyển tài sản ra nước ngoài, trong khi những người khác bắt đầu liên lạc với các đồng minh Mỹ để tìm đường thoát thân. Sự thất thủ của Phước Long không chỉ là một đòn giáng mạnh vào quân sự, mà còn làm lung lay niềm tin của cả chính quyền và người dân vào khả năng tồn tại của chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Trong khi chính quyền Sài Gòn đang chìm trong hoảng loạn, ở bên kia bán cầu, nước Mỹ cũng đang theo dõi sát sao diễn biến tại Việt Nam. Tuy nhiên, phản ứng của họ lại cho thấy sự chủ quan và thiếu quyết đoán, một đặc điểm đã trở thành cố hữu trong chính sách của Mỹ tại Việt Nam kể từ sau Hiệp định Paris năm 1973. Ngày 6 tháng 1 năm 1975, Nhà Trắng phát đi một tuyên bố chính thức,
khẳng định rằng Tổng thống Gerald Ford vẫn đang theo dõi chặt chẽ tình hình chiến sự tại Việt Nam Cộng Hòa. Tuy nhiên, tuyên bố này cũng nhấn mạnh rằng Mỹ không có ý định vi phạm lệnh cấm sử dụng lực lượng quân sự tại Việt Nam, một điều khoản quan trọng trong Hiệp định Paris, vốn yêu cầu Mỹ rút toàn bộ quân đội khỏi Việt Nam và không can thiệp quân sự trực tiếp. Lệnh cấm này không chỉ là một cam kết quốc tế, mà còn phản ánh tâm lý mệt mỏi của công chúng Mỹ sau hơn một thập kỷ sa lầy trong cuộc chiến Việt Nam. Tại Lầu Năm Góc, trung tâm đầu não quân sự của Mỹ, các quan chức cấp cao cố gắng giữ vẻ bình tĩnh trước công chúng. Họ viện dẫn các báo cáo tình báo cũ, cho rằng quân giải phóng không có khả năng mở một cuộc tổng tấn công quy mô lớn vào miền Nam Việt Nam. Những báo cáo này được soạn thảo từ nhiều tháng trước đã không lường trước được sự thay đổi chóng mặt trong tình hình chiến trường. Thực tế, quân giải phóng đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho chiến dịch mùa xuân 1975, với sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị chủ lực và lực lượng địa phương, cùng với nguồn tiếp tế ổn định từ miền Bắc qua đường mòn Hồ Chí Minh. Dù vậy, Washington vẫn cố gắng đưa ra những động thái mang tính răn đe để gửi thông điệp đến quân giải phóng và trấn an đồng minh Việt Nam Cộng Hòa. Một biên đội tàu chiến hùng hậu được điều động từ căn cứ Hải quân Subic ở Philippines hướng về Biển Đông. Biên đội này bao gồm một hàng không mẫu hạm hạt nhân biểu tượng của sức mạnh quân sự Mỹ cùng với tuần dương hạm Long Beach, 2 tàu khu trục và một số tàu tiếp liệu. Đồng thời, Sư đoàn 3 Thủy quân lục chiến Mỹ, đóng tại căn cứ Okinawa, Nhật Bản, được đặt trong tình trạng báo động cao, sẵn sàng triển khai nếu cần thiết. Những hành động này, trên danh nghĩa, nhằm thể hiện sức mạnh quân sự của Mỹ và gửi một thông điệp cứng rắn đến Hà Nội. Tuy nhiên, chúng chỉ là những màn phô trương mang tính hình thức, không đủ sức thay đổi cục diện trên chiến trường. Quân giải phóng, với quyết tâm sắt đá và sự chuẩn bị kỹ lưỡng, hoàn toàn không bị lay chuyển bởi những động thái này. Thay vào đó, chúng chỉ càng làm rõ sự bất lực của Mỹ trong việc cứu vãn đồng minh của mình. Từ đây, quân đội Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu rơi vào một vòng xoáy suy sụp không thể kiểm soát, giống như một chiếc xe lao dốc không phanh, kéo theo sự tan rã của toàn bộ hệ thống phòng thủ ở miền Nam. Sự thất thủ của Phước Long chỉ là khởi đầu cho một chuỗi thất bại liên tiếp của quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Ngày 10 tháng 3 năm 1975, quân giải phóng mở cuộc tấn công vào Buôn Ma Thuột, một thành phố chiến lược ở Tây Nguyên. Với vị trí nằm ở trung tâm cao nguyên, Buôn Ma Thuột không chỉ là trung tâm kinh tế và chính trị của khu vực, mà còn là nút giao thông quan trọng nối liền Tây Nguyên với đồng bằng ven biển miền Trung. Việc chiếm được Buôn Ma Thuột sẽ mở ra cánh cửa cho quân giải phóng tiến xuống các khu vực khác. Cuộc tấn công vào Buôn Ma Thuột diễn ra nhanh chóng và quyết liệt. Quân đội Việt Nam Cộng Hòa, dù đã được cảnh báo trước về khả năng tấn công, lại không chuẩn bị đầy đủ để đối phó. Sự thiếu phối hợp giữa các đơn vị cùng với tinh thần chiến đấu sa sút đã khiến họ nhanh chóng bị áp đảo. Chỉ một ngày sau, đến ngày 11 tháng 3, Buôn Ma Thuột thất thủ, gây ra một cuộc tháo chạy hỗn loạn của quân đội Sài Gòn khỏi khu vực Tây Nguyên. Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, trong một quyết định sai lầm, ra lệnh rút quân khỏi Tây Nguyên để bảo toàn lực lượng. Tuy nhiên, mệnh lệnh này không được triển khai một cách có tổ chức. Các đơn vị quân đội Việt Nam Cộng Hòa, thay vì rút lui theo kế hoạch, đã rơi vào tình trạng hỗn loạn. Hàng ngàn binh sĩ bỏ chạy, bỏ lại vũ khí, trang bị và cả đồng đội. Dân chúng tại các thành phố như Pleiku và Kon Tum cũng ùn ùn chạy theo, tạo nên những đoàn người tị nạn dài bất tận trên quốc lộ 14, được báo chí phương Tây gọi là đoàn xe đau khổ. Nhiều người đã thiệt mạng vì đói khát, bệnh tật hoặc bị kẹt giữa lằn ranh giao tranh. Đến ngày 25 tháng 3 năm 1975, toàn bộ Tây Nguyên đã nằm trong tay quân giải phóng. Chiến thắng này không chỉ là một đòn giáng mạnh vào chiến lược phòng thủ của chính quyền Sài Gòn, mà còn mở ra cơ hội cho quân giải phóng tiến xuống các khu vực miền Trung và Nam Bộ. Tây Nguyên, với nguồn tài nguyên phong phú và vị trí chiến lược, trở thành bàn đạp quan trọng cho các chiến dịch tiếp theo. Tiếp theo, ngày 26 tháng 3, Huế cố đô của Việt Nam và là trung tâm văn hóa, chính trị của miền Trung được giải phóng. Sự thất thủ của Huế diễn ra nhanh chóng khi quân đội Việt Nam Cộng Hòa không thể tổ chức phòng thủ hiệu quả. Hàng ngàn binh sĩ Sài Gòn bỏ chạy, để lại thành phố trong tình trạng hỗn loạn. Chỉ 3 ngày sau, đến ngày 29 tháng 3, Đà Nẵng, thành phố lớn thứ hai của miền Nam và là căn cứ quân sự quan trọng cũng sụp đổ. Sự thất thủ của Đà Nẵng đánh dấu một bước ngoặt lớn khi quân đội Việt Nam Cộng Hòa mất đi khả năng duy trì các vị trí phòng thủ then chốt ở miền Trung. Tại Đà Nẵng, cảnh tượng tháo chạy của quân đội Sài Gòn trở thành biểu tượng cho sự tan rã của chế độ. Hàng ngàn binh sĩ và dân chúng chen lấn tại cảng biển, cố gắng leo lên các con tàu để chạy trốn. Nhiều người đã thiệt mạng trong sự hỗn loạn, trong khi các con tàu chở người tị nạn trở thành mục tiêu của các cuộc tấn công. Sự sụp đổ của Đà Nẵng không chỉ là một thất bại quân sự, mà còn làm lung lay niềm tin của người dân miền Nam vào chính quyền Nguyễn Văn Thiệu. Quân đội Việt Nam Cộng Hòa, sau chuỗi thất bại này, buộc phải co cụm về khu vực Phan Giang,
cách Sài Gòn khoảng 300 km về phía đông bắc. Tại đây, họ cố gắng thiết lập một vành đai phòng thủ mới với hy vọng bảo vệ phần đất còn lại và chờ đợi một cơ hội để đàm phán. Tuy nhiên, tinh thần chiến đấu của họ đã xuống đến mức thấp nhất, trong khi quân giải phóng tiếp tục duy trì áp lực mạnh mẽ từ mọi hướng. Trong khi đó, chính quyền Sài Gòn rơi vào trạng thái hỗn loạn. Các tướng lĩnh bắt đầu công khai chỉ trích Nguyễn Văn Thiệu, trong khi các quan chức cấp cao âm thầm tìm cách rời khỏi Việt Nam. Tổng thống Thiệu, dù vẫn cố gắng đưa ra những tuyên bố cứng rắn, không thể che giấu được sự bất lực của mình. Những lời kêu gọi tử thủ và phản công của ông chỉ càng làm lộ rõ khoảng cách giữa tham vọng và thực tế. Trong bối cảnh chính quyền Sài Gòn đang trên bờ vực sụp đổ, người Mỹ vẫn cố níu kéo chút hy vọng về một phép màu chính trị. Họ tin rằng, với sự hỗ trợ quân sự và ngoại giao, vẫn có thể trì hoãn sự thất bại của đồng minh và giành được một giải pháp chính trị có lợi, ít nhất là để giữ thể diện và duy trì ảnh hưởng của Mỹ tại Đông Nam Á. Ngày 28 tháng 3 năm 1975, theo lệnh của Tổng thống Gerald Ford, một phái đoàn cấp cao do tướng Harold Williams, tham mưu trưởng lục quân Mỹ, dẫn đầu đã bay đến Sài Gòn. Nhiệm vụ của phái đoàn là khảo sát tình hình thực địa, đánh giá khả năng tiếp viện cho quân đội Việt Nam Cộng Hòa và xem xét các phương án hỗ trợ, bao gồm cả việc sử dụng không quân Mỹ, đặc biệt là các pháo đài bay B-52, loại máy bay ném bom chiến lược từng gây kinh hoàng trong các chiến dịch trước đó. Tuy nhiên, ngay khi đặt chân đến Sài Gòn, phái đoàn của tướng Williams đã phải đối mặt với một thực tế khắc nghiệt. Tại cuộc họp với các giới chức Mỹ tại Đại sứ quán Mỹ ở Sài Gòn, không khí căng thẳng đến mức có thể cảm nhận được. Tướng Homer Smith, người đứng đầu cơ quan hỗ trợ quân sự Mỹ, giao, đã thẳng thừng yêu cầu di tản ngay lập tức toàn bộ người Mỹ khỏi Sài Gòn. Ông nhấn mạnh rằng quân đội Việt Nam Cộng Hòa đang tan rã với tốc độ chóng mặt và việc tiếp tục ở lại là quá nguy hiểm. Theo Smith, tình hình đã vượt ngoài tầm kiểm soát và mọi nỗ lực tiếp viện chỉ như đổ nước vào chiếc thùng thùng. Tuy nhiên, Đại sứ Graham Mahon lại có quan điểm hoàn toàn trái ngược. Với phong thái tự tin đến mức ngạo mạn, Mahon cho rằng tình hình vẫn còn có thể kiểm soát được. Ông lập luận rằng, với sự hỗ trợ tài chính và quân sự từ Mỹ, chính quyền Nguyễn Văn Thiệu vẫn có thể cầm cự và mở đường cho các cuộc đàm phán với phía Cộng sản. Mahon bác bỏ mọi ý kiến về việc lật đổ Thiệu, viện dẫn bài học từ vụ ám sát Ngô Đình Diệm năm 1963, khi sự can thiệp của Mỹ đã dẫn đến sự bất ổn kéo dài. Theo ông, chỉ cần cải tổ nội các và tiếp tục viện trợ là đủ để cứu vãn tình thế. Trong khi đó, ông Theodore Polgar, trưởng trạm CIA tại Sài Gòn, lại đưa ra một góc nhìn khác. Polgar cho rằng Nguyễn Văn Thiệu đã mất hết uy tín, đặc biệt sau khi công khai lập trường 40, không thương lượng với Cộng sản, không cho phép hoạt động của Cộng sản ở phía Nam vĩ tuyến 17, không chấp nhận chính phủ liên hiệp và không nhượng bất kỳ tấc đất nào cho Cộng sản. Theo Polgar, Thiệu là một trở ngại lớn cho bất kỳ giải pháp chính trị nào, và việc loại bỏ ông là cần thiết để mở đường cho một chiến lược kết hợp giữa đàm phán và cố thủ phần đất còn lại bằng các biện pháp quân sự. Phó đại sứ Charlie Lehman, ngược lại, thể hiện một sự lạc quan đáng ngạc nhiên. Ông cho rằng chỉ cần Mỹ tăng cường viện trợ trang thiết bị, quân đội Việt Nam Cộng Hòa vẫn có thể đứng vững và giành được một vị thế đủ mạnh để đàm phán một giải pháp chính trị công bằng. Lehman tin rằng với sự hỗ trợ đúng lúc, Sài Gòn vẫn có thể tránh được một thất bại toàn diện. Những ý kiến trái chiều này khiến tướng Williams rơi vào tình trạng bối rối. Trước đó, tại Washington, ông cũng đã chứng kiến sự bất đồng trong nội bộ các cố vấn của Tổng thống Ford về cách ứng phó với tình hình Việt Nam. Một số người ủng hộ việc tiếp tục viện trợ để cứu vãn đồng minh, trong khi những người khác cho rằng đã đến lúc Mỹ phải chuẩn bị cho một cuộc rút lui hoàn toàn. Cuối cùng, Williams quyết định tạm hoãn đưa ra kết luận, chờ gặp trực tiếp Nguyễn Văn Thiệu để có cái nhìn rõ ràng hơn về tình hình. Ngày 1 tháng 4 năm 1975, tướng Williams và phái đoàn Mỹ có cuộc gặp trực tiếp với Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu tại Dinh Độc Lập, trung tâm quyền lực của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Cuộc gặp diễn ra trong một không khí căng thẳng, khi cả hai bên đều nhận thức được sự nghiêm trọng của tình hình. Nguyễn Văn Thiệu, với vẻ mặt mệt mỏi nhưng vẫn cố giữ phong thái lãnh đạo, trình bày một phương án phòng thủ từ xa. Theo kế hoạch này, quân đội Việt Nam Cộng Hòa sẽ tập trung cố thủ các khu vực còn lại, đặc biệt là quân khu 3 và quân khu 4, đồng thời tận dụng mọi nguồn lực để ngăn chặn bước tiến của quân giải phóng. Thiệu hy vọng rằng, với sự hỗ trợ của Mỹ, chính quyền Sài Gòn vẫn có thể cầm cự và tạo ra cơ hội để đàm phán một giải pháp chính trị. Tướng Williams tỏ ra đồng tình với kế hoạch của Thiệu, ít nhất là trên danh nghĩa. Ông hứa sẽ vận động Washington tăng cường viện trợ tài chính và quân sự để hỗ trợ chính quyền Sài Gòn. Tuy nhiên, ông thẳng thừng bác bỏ đề nghị sử dụng không quân Mỹ, đặc biệt là các pháo đài bay B-52, để yểm trợ quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Williams giải thích rằng, bất kỳ hành động quân sự trực tiếp nào của Mỹ đều sẽ vi phạm Hiệp định Paris và có nguy cơ kéo Mỹ trở lại cuộc chiến, điều mà cả chính quyền Ford lẫn công chúng Mỹ đều không muốn.
Theo các nhân chứng có mặt tại cuộc họp, Guiyan không giấu nổi sự thất vọng của mình. Trong một khoảnh khắc mất kiểm soát, ông chỉ trích Thiệu nặng nề, cho rằng sự sụp đổ nhanh chóng của quân đội Sài Gòn là không thể hiểu nổi. Ông gọi đó là biểu hiện của sự thất bại và hèn nhát, đồng thời đặt câu hỏi về năng lực lãnh đạo của Thiệu và các tướng lĩnh dưới quyền ông. Những lời chỉ trích này không chỉ thể hiện sự bất mãn của Guiyan, mà còn phản ánh tâm trạng chung của giới chức Mỹ. Những người từng đặt nhiều kỳ vọng vào đồng minh của mình nhưng giờ đây chỉ còn lại sự thất vọng. Cuộc gặp kết thúc mà không đạt được bất kỳ bước đột phá nào. Thiệu rời phòng họp với vẻ mặt nặng nề, trong khi Guiyan chuẩn bị trở về Mỹ để báo cáo với Tổng thống Ford. Cả hai bên đều hiểu rằng thời gian đang cạn kiệt và những cơ hội cuối cùng để cứu vãn tình thế đang dần biến mất. Ngày 4 tháng 4 năm 1975, tướng Guiyan bay thẳng từ Sài Gòn đến Palm Springs, California để báo cáo trực tiếp với Tổng thống Gerald Ford, lúc này đang tham dự một sự kiện tại đây. Trong bản báo cáo dài và chi tiết của mình, Guiyan đưa ra 4 kết luận quan trọng, phác họa một bức tranh u ám về tình hình tại miền Nam Việt Nam. Tốc độ cơ động của quân Bắc Việt, quân giải phóng đang di chuyển với tốc độ chóng mặt, vượt xa dự đoán của cả Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa. Tình hình quân sự của Sài Gòn đã trở nên cực kỳ nghiêm trọng, với nguy cơ bị tấn công trực tiếp trong thời gian ngắn. Chiến lược của Bắc Việt, Hà Nội có hai lựa chọn, hoặc tấn công trực tiếp vào Sài Gòn để giành chiến thắng hoàn toàn bằng quân sự, hoặc tạo áp lực để buộc Sài Gòn phải đàm phán, qua đó đạt được một chiến thắng chính trị lớn hơn. Tuy nhiên, quân giải phóng đang đối mặt với một số khó khăn về hậu cần, khiến họ chưa thể giải quyết tất cả các vấn đề phát sinh trong thời gian ngắn. Nhu cầu viện trợ khẩn cấp. Để có bất kỳ cơ hội nào cứu vãn chính quyền Sài Gòn, Mỹ cần khẩn trương cung cấp một khoản viện trợ 722 triệu đô la. Khoản tiền này sẽ được sử dụng để đáp ứng các nhu cầu quân sự cơ bản, bao gồm vũ khí, đạn dược và trang thiết bị cho quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Kế hoạch di tản. Nếu không thể cung cấp viện trợ, Mỹ cần lập tức triển khai một cuộc di tản quy mô lớn, đưa khoảng 6.000 người Mỹ, hàng chục nghìn người Việt Nam và công dân các nước thứ ba rời khỏi Việt Nam. Cuộc di tản này sẽ đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng quân sự và dân sự, đồng thời phải được thực hiện trong điều kiện hỗn loạn. Tổng thống Ford và Ngoại trưởng Henry Kissinger đồng ý với các đánh giá của Guiyan. Họ nhanh chóng gửi đề nghị viện trợ khẩn cấp lên Quốc hội Mỹ, yêu cầu thông qua trước ngày 19 tháng 4 năm 1975. Tuy nhiên, cả Ford và Kissinger đều hiểu rằng, ngay cả khi khoản viện trợ được phê duyệt, nó cũng khó có thể thay đổi cục diện trên chiến trường. Trong thâm tâm, họ bắt đầu chuẩn bị tinh thần cho một kịch bản tồi tệ hơn, sự sụp đổ hoàn toàn của chính quyền Sài Gòn. Tại Washington, đề nghị viện trợ của Ford vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ Quốc hội. Nhiều nghị sĩ, đặc biệt là những người thuộc Đảng Dân Chủ, cho rằng Mỹ đã chi quá nhiều tiền và sinh mạng cho cuộc chiến Việt Nam mà không đạt được kết quả. Họ lập luận rằng, việc tiếp tục đổ tiền vào một chế độ đang sụp đổ là vô nghĩa, và Mỹ nên tập trung vào việc rút lui một cách an toàn. Sự chia rẽ trong Quốc hội phản ánh tâm lý mệt mỏi của công chúng Mỹ, những người đã mất niềm tin vào cuộc chiến từ lâu. Trong khi Mỹ nỗ lực tìm kiếm giải pháp, tình hình tại miền Nam Việt Nam ngày càng trở nên tồi tệ. Ngày 10 tháng 4 năm 1975, Nguyễn Văn Thiệu ban hành mật lệnh yêu cầu quân đội Việt Nam Cộng Hòa tử thủ quân khu 3 và quân khu 4, hai khu vực cuối cùng còn nằm trong sự kiểm soát của Sài Gòn. Mệnh lệnh này được đưa ra với hy vọng tạo ra một vành đai thép bảo vệ Sài Gòn, nhưng thực tế, nó chỉ là một nỗ lực tuyệt vọng để kéo dài thời gian. Đồng thời, Mỹ triển khai các tuyến đường không đặc biệt, sử dụng những chiếc máy bay vận tải khổng lồ C-5 Galaxy để chuyển hàng ngàn tấn trang thiết bị quân sự đến Sài Gòn. Các loại vũ khí, đạn dược và phương tiện được chuyển đến với tốc độ chóng mặt nhằm hỗ trợ quân đội Việt Nam Cộng Hòa trong nỗ lực cầm cự. Ngoài khơi miền Nam Việt Nam, các tàu sân bay như USS Hancock và USS Midway cùng với các tàu chiến chở lính hải quân đánh bộ liên tục di chuyển, vừa để hỗ trợ quân đội Sài Gòn, vừa để răn đe quân giải phóng. Để tỏ rõ quyết tâm và lên dây cót tinh thần cho cả quân đội Sài Gòn và người Mỹ, Nhà Trắng bác bỏ đề nghị rút bớt người Mỹ khỏi Sài Gòn. Ngày 16 tháng 4, Ngoại trưởng Henry Kissinger gửi điện cho Nguyễn Văn Thiệu, ca ngợi ông là một vị tư lệnh chiến trường xuất sắc và khẳng định sự ủng hộ của Mỹ. Kissinger viết, chính phủ Mỹ đánh giá cao những nỗ lực của ngài trong việc bảo vệ miền Nam Việt Nam. Ngài đang hành động theo truyền thống tốt đẹp nhất của một nhà lãnh đạo quân sự. Tuy nhiên, những lời động viên này chỉ là bề ngoài, bởi trong nội bộ, giới chức Mỹ tại Sài Gòn đã âm thầm chuẩn bị cho một cuộc di tản. Trong khi chính quyền Sài Gòn cố gắng cầm cự, các cố vấn Mỹ tại Việt Nam lại hành động nhanh hơn cả. Họ đã rút ra bài học từ những cuộc tháo chạy hỗn loạn ở Huế, Đà Nẵng, Quy Nhơn và Nha Trang, nơi các cố vấn Mỹ thường bỏ chạy trước cả quân đội Sài Gòn. Vì vậy, ngay từ đầu tháng 4, họ bắt đầu lên kế hoạch giảm bớt số lượng người Mỹ không cần thiết tại Sài Gòn.
Ngày 1 tháng 4, tướng Homer Smith, đứng đầu cơ quan giao, phối hợp với tướng không quân Richard Baughn để mở một tuyến không vận từ sân bay Tân Sơn Nhất đến căn cứ Clark ở Philippines. Hàng trăm nhân viên Mỹ, bao gồm các cố vấn quân sự, nhân viên sứ quán và gia đình họ, bắt đầu rời khỏi Sài Gòn một cách lặng lẽ. Các chuyến bay được tổ chức vào ban đêm để tránh sự chú ý của dư luận, và danh sách hành khách được kiểm soát chặt chẽ để đảm bảo chỉ những người được ưu tiên mới được phép rời đi. Đến ngày 3 tháng 4, trong một phiên họp bất thường tại Đại sứ quán Mỹ, Phó Đại sứ Charlie Lehman tuyên bố cho phép một số nhân viên sứ quán và gia đình họ được trở về Mỹ. Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều dấu hiệu cho thấy Sài Gòn có thể sớm rơi vào tay quân giải phóng. Lehman nhấn mạnh rằng, việc di tản cần được thực hiện một cách kín đáo để tránh gây hoảng loạn trong dân chúng và quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Nhanh chân hơn cả là phái bộ CIA tại Sài Gòn, vốn được xem là lực lượng nắm rõ tình hình nhất. Ngay từ cuối tháng 3, ông Theodore Polga, trưởng trạm CIA, đã xin phép chuyển vợ con và một số nhân viên người Việt ra khỏi Sài Gòn. Ông cũng bố trí một số nhân viên ở lại để tiếp tục hoạt động tình báo trong trường hợp chính quyền Sài Gòn sụp đổ. Đến ngày 8 tháng 4, chính Polga cũng cho vợ mình bay sang Bangkok, một dấu hiệu cho thấy CIA đã chuẩn bị sẵn sàng cho kịch bản tồi tệ nhất. Một trong những kế hoạch gây tranh cãi nhất của Mỹ trong giai đoạn này là chương trình sơ tán trẻ em Việt Nam sang Mỹ, được Đại sứ Graham Mahon thông qua vào ngày 3 tháng 4 năm 1975. Với danh nghĩa đảm bảo an toàn cho trẻ em trong bối cảnh chiến sự lan đến Sài Gòn, chương trình này thực chất mang nhiều ý đồ chính trị. Mahon muốn tạo ra một hình ảnh thương tâm trước công luận thế giới, đồng thời nuôi dưỡng một thế hệ người Việt trung thành với Mỹ để sử dụng trong các kế hoạch chống phá cách mạng Việt Nam trong tương lai. Mỹ dự kiến sẽ đưa khoảng 2.000 trẻ em, chủ yếu là trẻ mồ côi hoặc con của các gia đình từng cộng tác với Mỹ, rời khỏi Việt Nam. Các trẻ em này sẽ được đưa đến Mỹ, nơi họ sẽ được nhận nuôi bởi các gia đình Mỹ hoặc được đào tạo trong các chương trình đặc biệt. Để thực hiện kế hoạch này, Mỹ huy động các máy bay vận tải khổng lồ C-5A Galaxy, vốn được thiết kế để chở hàng hóa và quân đội, nhưng giờ đây được sử dụng để vận chuyển trẻ em. Tuy nhiên, ngay trong chuyến bay đầu tiên vào ngày 4 tháng 4, một thảm kịch đã xảy ra. Chiếc C-5A Galaxy, chở 243 trẻ em cùng một số nhân viên, bất ngờ phát nổ ngay sau khi cất cánh từ sân bay Tân Sơn Nhất. Vụ nổ được cho là do một lỗi kỹ thuật, nhưng cũng có những suy đoán rằng nó có thể liên quan đến hành động phá hoại. Toàn bộ hành khách trên máy bay thiệt mạng, gây ra một làn sóng phẫn nộ mạnh mẽ cả trong và ngoài nước. Sự kiện này được báo chí quốc tế gọi là thảm kịch Baby Leap và trở thành một trong những ký ức đau thương nhất của giai đoạn cuối cuộc chiến Việt Nam. Vụ tai nạn đã làm dấy lên những chỉ trích gay gắt về sự vô trách nhiệm của Mỹ. Nhiều người đặt câu hỏi rằng, tại sao Mỹ lại vội vã đưa trẻ em rời khỏi Việt Nam trong điều kiện thiếu an toàn như vậy? Một số tổ chức nhân quyền thậm chí cáo buộc Mỹ lợi dụng trẻ em để phục vụ các mục tiêu chính trị. Dưới áp lực từ dư luận, Mỹ buộc phải hủy bỏ kế hoạch sơ tán trẻ em, đồng thời chuyển hướng tập trung vào việc di tản người lớn. Tâm trạng chán nản, thất vọng và lo âu bắt đầu lan rộng không chỉ trong quân đội Việt Nam Cộng Hòa, mà còn trong số những người Mỹ tại Sài Gòn. Frank Knapp, một nhân viên cao cấp của CIA, đã mô tả tình cảnh lúc bấy giờ trong cuốn hồi ký của mình. Tất cả chúng tôi đều kiệt sức vì thiếu ngủ. Đêm nào cũng giật mình vì tiếng đại bác nổ ngày càng gần, hoặc tiếng xe tăng rít trên đường phố, như báo hiệu một cuộc đảo chính sắp xảy ra. Thậm chí, đôi khi chúng tôi còn mong có một cuộc đảo chính thật sự để chấm dứt sự chờ đợi đầy lo âu này. Chúng tôi cảm thấy như đang sống trên một sân bay mênh mông, không có máy bay cứu viện, giữa một biển người Việt Nam đang hỗn loạn. Ngày 16 tháng 4 năm 1975, lá chắn Phan Giang bị đập vỡ trước sức tấn công mạnh mẽ của quân giải phóng. Sự thất thủ của Phan Giang kéo theo sự sụp đổ của Phan Thiết và Hàm Tân, khiến toàn bộ khu vực Đông Nam Sài Gòn bị hở sườn. Xuân Lộc, một trong những vị trí phòng thủ cuối cùng của Sài Gòn, bị uy hiếp và bao vây chặt chẽ. Đến ngày 21 tháng 4, hơn 25.000 quân tử thủ tại khu vực này tháo chạy tán loạn, đánh dấu sự tan rã của vành đai phòng thủ phía đông Sài Gòn. Tại Sài Gòn, không khí hoảng loạn ngày càng gia tăng. Các quan chức cấp cao của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu tìm cách rời khỏi đất nước. Nhiều người chuyển tài sản ra nước ngoài, trong khi những người khác tìm cách liên lạc với các đồng minh Mỹ để xin hỗ trợ. Các sứ quán nước ngoài, bao gồm Anh, Canada và Australia, đóng cửa và rút nhân viên về nước. Sứ quán Đài Loan, vốn có quan hệ mật thiết với chính quyền Sài Gòn, cũng tháo chạy, bỏ rơi hàng ngàn cộng tác viên, bao gồm cả Trung tướng Nguyễn Chánh Thi, một nhân vật từng giữ vai trò cố vấn tâm lý chiến cho Nguyễn Văn Thiệu. Trước sức ép từ cả trong lẫn ngoài nước, ngày 20 tháng 4, Đại sứ Graham Mahon trực tiếp gặp Nguyễn Văn Thiệu tại Dinh Độc Lập. Trong cuộc gặp căng thẳng này, Mahon nói thẳng rằng tình hình đã trở nên cực kỳ tồi tệ. Ông nhấn mạnh rằng người dân Việt Nam đang đổ lỗi cho Thiệu,
và họ không tin rằng một cuộc đàm phán hòa bình có thể diễn ra nếu ông tiếp tục tại vị. Mahon thậm chí cảnh báo rằng nếu Thiệu không từ chức, các tướng lĩnh dưới quyền ông cũng sẽ buộc ông phải ra đi. Để thuyết phục Thiệu, Mahon hứa sẽ đảm bảo cho ông và gia đình một cuộc ra đi an toàn với sự hỗ trợ của Mỹ. Dưới áp lực không thể cưỡng lại, vào lúc 19 giờ ngày 21 tháng 4 năm 1975, Nguyễn Văn Thiệu tuyên bố từ chức trong một bài phát biểu được truyền hình trực tiếp. Với giọng nói đầy cảm xúc, Thiệu tuyên bố rằng mình hy sinh bản thân để mở đường cho một giải pháp đàm phán và tránh thêm đổ máu. Ông chỉ trích Mỹ vì đã không giữ lời hứa hỗ trợ Việt Nam Cộng Hòa, đồng thời bày tỏ sự thất vọng về tình hình đất nước. Tuy nhiên, những lời nói này không thể che giấu sự thật rằng Thiệu đã mất hết uy tín và quyền lực. Người thay thế Thiệu là Trần Văn Hương, một chính trị gia 71 tuổi, mắc bệnh thấp khớp, mắt mờ và nổi tiếng với sự thiếu hiểu biết về hầu hết các vấn đề chính trị và quân sự. Sự bổ nhiệm của Hương, thay vì mang lại hy vọng, chỉ càng làm rõ sự tuyệt vọng của chính quyền Sài Gòn. Nhiều người nhận ra rằng, với một lãnh đạo yếu kém như vậy, chế độ Việt Nam Cộng Hòa khó có thể tồn tại thêm bao lâu. Dù biết rằng thất bại là không thể tránh khỏi, Mỹ vẫn cố gắng đẩy mạnh các hoạt động ngoại giao để trì hoãn bước tiến của quân giải phóng. Ngày 26 tháng 4, Đại sứ Graham Mahon tìm gặp đại diện Hà Nội trong Ban Liên hợp quân sự bốn bên, trong khi ông Theodore Polgar, trưởng trạm CIA, liên lạc với một số sứ quán khác để thăm dò thái độ của phía Cộng sản. Mục tiêu của họ là đề xuất một giải pháp đàm phán, trong đó Mỹ hy vọng có thể thiết lập một nước Việt Nam mới với sự tồn tại song song của hai khu vực, quân khu 1 và quân khu 2, từ Phan Giang trở ra, sẽ liên hiệp, trong khi quân khu 3 và quân khu 4, vùng Nam Bộ, sẽ thành lập một chính phủ rộng rãi để đàm phán với Hà Nội. Trong nỗ lực này, Mỹ tìm đến một con bài mới, tướng Dương Văn Minh, một nhân vật từng giữ vai trò Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa trong giai đoạn 1963 đến 1964. Ngày 25 tháng 4, một quan chức CIA gặp Dương Văn Minh và hỏi liệu ông có sẵn sàng đảm nhận vai trò lãnh đạo để đàm phán với phía Cộng sản nếu Trần Văn Hương bị gạt bỏ. Minh đồng ý và khẳng định rằng ông đủ sức để xoa dịu Hà Nội. Đến 16 giờ ngày 28 tháng 4, Trần Văn Hương chính thức trao quyền Tổng thống cho Dương Văn Minh. Trong bài phát biểu nhậm chức, Dương Văn Minh kêu gọi ngừng bắn và đàm phán hòa bình theo Hiệp định Paris, đồng thời hứa sẽ thành lập một chính phủ gồm các nhân vật có lập trường hòa bình. Tuy nhiên, ông vẫn ra lệnh cho quân đội Việt Nam Cộng Hòa tiếp tục bảo vệ các vùng đất còn lại, cho thấy ông chưa sẵn sàng đầu hàng. Theo nhận xét của Frank Snape, bài phát biểu của Minh không giống ngôn ngữ của một người sắp đầu hàng, mà giống như một nỗ lực cuối cùng để kéo dài thời gian. Chỉ 10 phút sau lễ nhậm chức của Dương Văn Minh, sân bay Tân Sơn Nhất bị một biên đội máy bay A-37 của quân giải phóng tấn công, đánh dấu sự chấm dứt của các chuyến bay di tản bằng máy bay vận tải. Rạng sáng ngày 29 tháng 4, pháo tầm xa của quân giải phóng bắn trúng đường băng sân bay và trụ sở của cơ quan giao, khiến tướng Homer Smith suýt thiệt mạng. Hai hạ sĩ quan hải quân đánh bộ Mỹ thiệt mạng ngay tại chỗ, trở thành những người Mỹ cuối cùng tử trận tại Việt Nam. Trước tình hình này, Đại sứ Graham Mahon triệu tập một cuộc họp khẩn tại sứ quán và quyết định triển khai kế hoạch di tản cuối cùng, được gọi là phương án 4, sử dụng máy bay lên thẳng để đưa người Mỹ và một số người Việt thân tín rời khỏi Sài Gòn. Lệnh di tản được phát đi qua đài phát thanh Mỹ với mật hiệu "Tôi đang mơ về một lễ Giáng sinh trắng tuyết". Đây là tín hiệu để tất cả người Mỹ tại Sài Gòn tập trung tại 13 điểm chờ máy bay lên thẳng, bao gồm Đại sứ quán Mỹ, trụ sở giao và một số địa điểm khác. Một lực lượng gồm 81 máy bay lên thẳng của Hải quân Mỹ cùng 20 chiếc của một công ty hàng không do CIA thuê được huy động cho chiến dịch. Chúng được hỗ trợ bởi 40 máy bay chiến đấu F-4 Phantom và máy bay lên thẳng vũ trang, hoạt động liên tục để đảm bảo đưa được càng nhiều người rời khỏi Sài Gòn trước khi quân giải phóng tiến vào. Tuy nhiên, cảnh tượng tại các điểm di tản là một bức tranh hỗn loạn. Hàng ngàn người chen lấn, gào thét, cố gắng leo lên các máy bay lên thẳng, trong khi lính Mỹ phải dùng vũ lực để kiểm soát đám đông. Trong số những người được di tản, các sĩ quan và quan chức cấp cao của chính quyền Sài Gòn được ưu tiên. Nguyễn Văn Thiệu, sau khi từ chức, đã bí mật rời Việt Nam cùng gia đình, mang theo một lượng lớn tài sản. Nhiều quan chức khác như Trần Văn Đôn hay Hoàng Đức Nhạ cũng nhanh chóng tìm đường tháo chạy ra nước ngoài. Trong khi đó, hàng ngàn người Việt từng cộng tác với Mỹ bị bỏ lại, rơi vào cảnh tuyệt vọng. Đến 3 giờ 20 phút sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975, trước khi lên máy bay rời Sài Gòn, ông Theodore Polgar, trưởng trạm CIA, gửi bức điện cuối cùng về Nhà Trắng. Ông viết, cuối cùng, chúng ta đã thất bại. Thất bại này buộc chúng ta phải đánh giá lại các chính sách. Dù đã chi ra không biết bao nhiêu tiền của, chúng ta vẫn không rút ra được bài học từ lịch sử. Hy vọng rằng chúng ta sẽ không bao giờ lặp lại một Việt Nam khác nữa. Vợ chồng đại sứ Graham Mahon là những người cuối cùng trong số các quan chức cấp cao rời khỏi Sài Gòn.
Trước khi bước lên máy bay, Martin lặng lẽ nhét lá cờ Mỹ vào cặp dắt vợ ra thang máy lên sân thượng và lẩm bẩm: "Nào, chúng ta chuồn thôi." Chiếc máy bay chở họ cất cánh lúc 4 giờ 45 phút sáng ngày 30 tháng 4, để lại phía sau một Sài Gòn hỗn loạn. Những người Mỹ cuối cùng rút khỏi Sài Gòn là Đại tá Hải quân đánh bộ James Sumner cùng 11 lính dưới quyền. Họ khóa chặt các cầu thang để ngăn đám đông người Việt đang gào thét chạy theo. Trước khi rời đi, Sumner ra lệnh ném toàn bộ đạn hơi cay để đẩy lui đám đông, đề phòng bị tấn công. Chiếc máy bay cuối cùng rời mái nhà Đại sứ quán Mỹ vào sáng sớm ngày 30 tháng 4, đánh dấu sự kết thúc của cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam của Mỹ. Những ngày tháng 4 năm 1975 không chỉ là thời điểm kết thúc một cuộc chiến, mà còn là minh chứng cho sức mạnh của ý chí dân tộc Việt Nam. Từ sự chủ quan và rối loạn của chính quyền Sài Gòn, đến những nỗ lực tuyệt vọng của người Mỹ, và cuối cùng là cuộc di tản đầy hỗn loạn, tất cả đã khắc họa một bức tranh rõ nét về sự sụp đổ của một chế độ và sự thất bại của một siêu cường. Những sự kiện này không chỉ là một chương sử bi tráng, mà còn là bài học sâu sắc về lòng quả cảm, sự kiên cường và sức mạnh của một dân tộc quyết tâm giành độc lập. Quý khán giả thân mến, chúng ta vừa cùng nhau đi qua một hành trình lịch sử đầy cảm xúc, nơi những ngày tháng 4 năm 1975 được tái hiện một cách sống động và chi tiết. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng lịch sử tinh hoa trong video ngày hôm nay. Hãy tiếp tục ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ những câu chuyện lịch sử hấp dẫn khác. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.